Hay buổi chiều về bên Sóc Sơn này, anh em mình đi thăm cái ổ bình bịp. Thấy thằng em nó bảo là có con rồi. Nay đến xem có được bắt không. Em nó thích nuôi thôi chứ mình thì không thích. Chim cò là không thích. Chục ngày trước rồi thấy thăm nó là nhú lông rồi. Giờ mà vào chắc là cũng mọc đủ rồi. Bắt nuôi được rồi. Có một điều là mọi người nói là khi mà thăm cái ổ chim bìm bịp thì phải cực kỳ cẩn thận, bởi vì là nó bắt rắn về mà nó ăn không hết ấy, thì nó hay để ở bên cạnh ổ để dành. Không biết nó làm nào để con rắn nó không đi được. Nên là thăm con rắn nó chưa chết thì dễ bị rắn nó mổ. Thăm ổ bìm bịp là phải rất cẩn thận vấn đề đấy. Trong búi này nhìn tan hoang này hay là ai lại thăm trước rồi. Làm nào mà chui vào tận trong được. Không thấy có hiện tượng gì. Thế mọi hôm thăm kiểu gì thế? Thế sao không sang bên kia? Chục hôm kéo lớn bay truyền rồi. Cái chậu đâu? Hả? Không cầm ở đây à? Còn không? Thôi đạp cái cây ra mà chui vào chứ. Ừ. Cái cỏ này cỏ gì nhỉ? Thăm ổ vào chiều tối rồi nên là ánh sáng hơi kém, quay cũng không được đẹp lắm. Cái cây này, cỏ này không phải cỏ voi nhỉ? Làm nào cũng tài thật, phát hiện ra ổ tận trong này. Cái cỏ đấy lông nó như thế kia là nó ngứa lắm ấy. Nếu cái chậu quăng ở gần đây không để anh đi lấy. Thế nếu nó bay được thì sao? Đoán thì chục ngày bọn này nó lớn nhanh lắm. Cẩn thận dính cái ấy, cẩn thận dính lông của cái cây cỏ đấy. Ô, cây xoài Vân Du nhà ai kia Thiệp? Nhà Vân Anh à? À nhà Kim Anh à? Hả? Ở đây này, ngay đây này. Mất à? Nhìn chưa có dấu hiệu phá mà. Hả?
Nhìn thấy con không? Thế nha, anh tạm dừng xong lên đấy quay tiếp. Đây, chỗ đây, chỗ đây. Chỗ đây. Có, trắng. Cũng làm nào bật đèn lên được nhỉ? Có cái bật đèn flash đấy, tạm dừng lên bật cho. Hình như không bật đèn được đâu. Thế thử xem nào. Thử tạm dừng nhá. Tối quá. Chưa thấy ổ nó ở đâu. Đây này. Đâu tổ nó đâu? Ở bên tay phải không này? Trên cao đấy à? Ừ. Wow. Hả? Con đây. Vắng. Ông ấy đây. To hơn bồ câu. Bắt rồi. Bắt một con rồi chứ. Hả? Tôi lại thả cho nó nuôi đã. Cả thằng can bắt nữa. Ồ, thế là mới có 2 con. Mỗi 2 con mà là còn quả trứng này. Trứng này ung 8 đời này vẫn đẻ đây. Đây. Cầm. Đây là 2 hay 3 đây ta. À, 3 con. Ôi, bắt nhá. Nếu con nuôi thì bắt thôi chứ. Nuôi. Tầm đấy là nuôi được rồi, nó ăn cái gì rồi? Rắn rết, ếch nhái đủ kiểu. Không có con rắn nào quanh đây nhỉ? Quay nữa không đấy? Vẫn đang quay đây. Đang tạm dừng à? Được một quả trứng chim. Cái giống này nó săn mồi kinh lắm nhá. Nó bên Malaysia nó toàn bắt cái con chim sẻ ấy. Lông hay này. Con chim bìm bịp mẹ ấy, nó mãi sau mới hiểu tại vì sao mà cái bọn chim sẻ ở Malaysia nó làm tổ, nó thường đan cái tổ xong rồi sâu hoắm xuống bên trong ấy, có một đường chui vào xong sâu ở trong ấy, để cho con bìm bịp nó không bắt được con. Thế mà có những lần mà anh xem nhá, con chim bìm bịp mẹ nó bậu ở ngoài cái tổ xong nó rung cho con chim sẻ non nó sợ, nó bay ra. Thôi bắt thế để nó lại một con nó nuôi chứ. Làm gì kịp đẻ nữa. Con này đói. Kêu ghê, kêu kinh thế. Xè. 3 con. Kêu như rắn đấy nhỉ. Xè.
dính cái lông này là ngứa khủng khiếp luôn. Hình như là nó bới một cái bãi dưới đất này rất là vàng phẳng, không có tí cỏ. Nó bới để làm gì? Nó để tạm ở đây. Thủy Điên sờ vào đấy nhỡ cái rắn nó đả cho. Bọn này nó ăn toàn hổ mang của biết đấy. Nhưng con rắn mà không sợ nó thì nó phải ngủ chết. Con rắn nó hơi sợ. Cái gì cơ? Cái hơi phân con đường này làm cho rắn nó sợ. Hơi phân của nó làm cho rắn sợ á? Sợ nó không dám mổ, không dám lại gần. Nó giam cầm rắn ở đây. Không đi. Nằm duỗi chân đây này. Rồi, bắt được rồi, đi về. Con bìm bìm mẹ mà nó cứ rung xẻ, nó cứ đậu ở ngoài nó rung, thế mà bọn chim sẻ non đấy sợ lao hết ra ngoài nên là nó xé thịt. Cái này nó có một chân của nó, hai ngón trước hai ngón sau nó đối cứng nhau, lên để cắt. Nó có giống con đại bàng không? Bàng như là một móng sau, hay là cái hai móng sau, móng chân đấy nó như hai móng là sau. Nó ăn thịt thế thì mua thịt bò cho nó ăn cũng được. Tự nhiên bắt nó về nuôi thì kêu nó ăn tốn. Quay trở về xe rồi các bạn ạ. Mình tranh thủ để hái ít rau xuyến chi để xào. Đấy. Nhìn lại ba con. Xin phép mình dừng video nhá.